Công ty điện Ukraine báo cáo hơn 100 vụ tập kích cơ sở năng lượng. Quan chức thân Nga thông báo đình chỉ giao thông trên sông Dnipro ở Kherson. Tổng thống Zelensky nêu sai lầm lớn nhất của Ukraine. Tổng thống Putin kêu gọi hiện đại hóa vũ khí của quân đội Nga. CNN đưa tin, tình báo Mỹ tin quân đội Nga đã thảo luận về tình huống dùng vũ khí hạt nhân. Nga đề nghị cựu Thủ tướng Anh giải thích một tin nhắn nghi ngờ liên quan tới vụ nổ các đường ống Nord Stream. Triều Tiên có thể đã bắn hỏng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, người dân Nhật Bản sơ tán. Nhà Trắng hoan nghênh ông Bolsonaro tôn trọng kết quả bầu cử tổng thống Brazil. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, hãng TASS dẫn báo cáo của công ty Yasno, một trong những nhà cung cấp điện then chốt của Ukraine cho biết đã có hơn 100 vụ tập kích nhằm vào cơ sở hạ tầng năng lượng của quốc gia Đông Âu này trong vòng 20 ngày. Cụ thể, công ty Yasno viết trên Facebook, Nga đã 103 lần tấn công vào cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine kể từ ngày 10 tháng 10. Tổng thống Ukraine Zelensky trong một cuộc họp với Cao ủy châu Âu về năng lượng, bà Kadri Simson vào hôm 1 tháng 11, cho biết khoảng 40% cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine đã bị tàn phá. Yasno là nhà cung cấp điện, khí đốt và các giải pháp năng lượng khác ở Ukraine. Dữ liệu của công ty cho biết họ phục vụ khoảng 3,5 triệu khách hàng. Theo TASS, hôm 10 tháng 10, tức 2 ngày sau khi Ukraine bị cáo buộc tấn công cầu Kerch ở Crimea, Tổng thống Vladimir Putin đã thông báo đợt tập kích khổng lồ nhằm vào mục tiêu quân sự, năng lượng và viễn thông trên khắp Ukraine, sử dụng vũ khí tầm xa thông minh. Theo Tổng thống Putin, chính quyền Kyiv đã liên tục có hành động bị cáo buộc là tấn công cực đoan đối với đường ống khí đốt Turk Stream, nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Ông chủ điện Kremlin cảnh báo về hậu quả vô cùng thảm khốc nếu Kyiv hiện thực hóa các nỗ lực tấn công nói trên. Phía Ukraine kịch liệt bác bỏ mọi cáo buộc, nói rằng họ đã bị Nga đổ lỗi cho những hành vi kích động. Một vấn đề được quan tâm khác về xung đột Ukraine là việc chính quyền thân Nga di dời dân ở tỉnh miền Nam Kherson. Mới đây, TASS dẫn thông báo của chính quyền ủng hộ Điện Kremlin ngày 2 tháng 11 cho biết quá trình sơ tán người dân từ bờ đông sông Dnipro đã hoàn tất. Vì vậy, tất cả mọi hoạt động giao thông băng qua dòng sông này sẽ bị đình chỉ. Ban đầu, quan chức thân Nga tiến hành sơ tán ở bờ Tây, tiếp đó mở rộng sang cả bờ Đông, trong bối cảnh Ukraine nung nấu kế hoạch phản công. Theo TASS, quan chức chính quyền tỉnh Kherson do Nga bổ nhiệm đã viết trên Telegram, do đã hoàn tất sơ tán cư dân ở khu vực lãnh thổ phía đông sông Dnipro, cũng như nhận thấy các mối đe dọa quân sự đang tăng lên, chính quyền tỉnh Kherson quyết định dừng mọi hoạt động giao thông dân sự băng qua sông Dnipro. Theo thông báo, tàu thuyền, cầu phao và mọi phương tiện vượt sông khác đều bị đình chỉ vô thời hạn. Ông Vladimir Sando, quan chức đứng đầu tỉnh Kherson do Nga bổ nhiệm ngày 18 tháng 10, đã yêu cầu sơ tán ven sông Dnipro, nói rằng Ukraine có nguy cơ tấn công đập nước Kakhovka, gây lũ lụt khủng khiếp khắp Kherson và vùng lân cận. Phía Kyiv bác bỏ cáo buộc này, cho rằng Nga đang tạo tiền đề cho hành vi kích động của chính mình. Đài CNN của Mỹ chỉ ra, nếu xảy ra lũ lụt, các khu vực chỉ vừa tái kiểm soát của Ukraine ở tỉnh Kherson cũng gánh chịu thiệt hại nghiêm trọng. Tổng thống Ukraine Zelensky ngày 2 tháng 11 bày tỏ, sai lầm lớn nhất của đất nước ông trong 30 năm qua là không xây dựng vị thế an ninh mạnh hơn, Anadolu đưa tin. Trong cuộc phỏng vấn trên truyền hình Cộng hòa Séc, ông Zelensky nói, trong 30 năm nay, tôi tin rằng chúng tôi đã không xây dựng vị thế an ninh mạnh, và chúng tôi đã không ngờ Nga tiến hành các bước đi tàn khốc này. Theo tôi, điều đó là sai lầm lớn nhất trong chính sách của Ukraine. Mọi cuộc xung đột ở Ukraine trong thế kỷ này là quá đủ, ông nói thêm. Khi được hỏi về khả năng đàm phán để kết thúc giao tranh, ông Zelensky nói, chúng tôi đã đi trên con đường này. Không có gì mới, không có gì bất ngờ. Tôi biết thừa kết cục của câu chuyện. Theo Anadolu, Tổng thống Zelensky cáo buộc Nga nói dối về việc muốn tìm kiếm giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột. Hôm qua, người Nga nói với chúng tôi họ muốn kết thúc giao tranh, nhưng hôm nay lại tấn công chúng tôi với 54 quả tên lửa. Làm sao chúng tôi có thể đối thoại khi họ tấn công bằng 54 tên lửa chỉ trong nửa ngày? Ông Zelensky bày tỏ. Theo nhà lãnh đạo ở Kyiv, Nga có thể đưa ra đề xuất đàm phán sau khi họ rút quân khỏi lãnh thổ Ukraine, bao gồm Crimea.
Cuộc phỏng vấn của ông Zelensky diễn ra vài ngày sau khi Thủ tướng Cộng hòa Séc Petr Fiala gặp gỡ nhiều quan chức Ukraine tại thủ đô Kyiv. Hiện Nga chưa phản ứng về các phát biểu nói trên của ông Zelensky. Theo TASS, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày 30 tháng 10 tuyên bố, tình hình hiện tại ở Ukraine cho thấy Moscow có vị thế mạnh khi đưa ra đề nghị đàm phán. Ông Peskov cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin nhiều lần khẳng định Moscow luôn để mở cánh cửa đối thoại. Hãng tin Anadolu cho biết sau hơn 8 tháng giao tranh ác liệt, xung đột ở Đông Âu đã khiến hàng ngàn người thiệt mạng và mất nhà cửa, đồng thời gây khủng hoảng năng lượng và ảnh hưởng kinh tế toàn cầu. Theo Reuters, Tổng thống Vladimir Putin ngày 2 tháng 11 khẳng định vũ khí của quân đội Nga cần phải được hiện đại hóa. Tổng thống Putin nói trong một cuộc họp Hội đồng điều phối rằng các vũ khí phải liên tục được cải thiện và đảm bảo tính hiệu quả. Để đạt được mục tiêu đó, tôi nhắc lại, điều quan trọng là phải đảm bảo sự cạnh tranh tích cực giữa các nhà sản xuất và nhà phát triển. Trước đó, ngày 21 tháng 10, Tổng thống Putin đã ký sắc lệnh thành lập Hội đồng điều phối trực thuộc chính phủ Liên bang Nga để đáp ứng các nhu cầu phát sinh trong quá trình tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt. Nhiệm vụ của hội đồng bao gồm cung cấp cho quân đội trang thiết bị, vũ khí, nguồn nguyên liệu và phương tiện, hỗ trợ xác định nhà cung cấp và định giá hàng hóa. Hội đồng điều phối gồm 19 người do Thủ tướng Mikhail Mishustin đứng đầu, đồng thời có Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu, người đứng đầu Cơ quan An ninh Liên bang Nga Alexander Bortnikov, Giám đốc Cơ quan Tình báo Đối ngoại Sergei Naryshkin. Đài CNN dẫn nhiều nguồn tin am hiểu về một báo cáo mới của giới tình báo Mỹ cho rằng Washington nhận định các quan chức quân sự Nga đã thảo luận về cách thức và các điều kiện để Nga có thể sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật trong xung đột Ukraine. Báo cáo mới được soạn thảo bởi Hội đồng Tình báo Quốc gia Mỹ NIC không phải là nguồn dữ liệu tình báo thô mà là dựa trên phân tích, theo các nguồn tin nói với CNN. Vì vậy, các quan chức Mỹ tin rằng những cuộc thảo luận của giới chức quân sự Nga đã không đặt trong bối cảnh rõ ràng và không nhất thiết thể hiện Nga đang chuẩn bị dùng vũ khí hạt nhân. Các quan chức Mỹ nhấn mạnh Washington chưa nhận thấy bất kỳ dấu hiệu về Nga quyết định dùng vũ khí hạt nhân. Tuy nhiên, CNN cho biết một số quan chức Mỹ vẫn tỏ ra lo ngại về thông tin tình báo mới. Theo họ, việc các tướng lĩnh và quan chức quân sự cấp cao Nga thảo luận về hạt nhân đã cho thấy Moscow có lẽ ngày càng nôn nóng dùng biện pháp mạnh hơn, bù đắp cho những tổn thất trong chiến đấu. Nga chưa bình luận về các bài viết của CNN. Trước đó, Moscow nhiều lần khẳng định họ tìm mọi cách để tránh xung đột hạt nhân và chỉ có thể dùng loại vũ khí hủy diệt này với mục đích răn đe và phòng thủ. Quý vị thân mến, một nhà ngoại giao Nga gần đây cho rằng hàng triệu người đang chờ lời giải thích từ cựu Thủ tướng Anh Liz Truss, người được Moscow cho là đã gửi tin nhắn xong việc rồi, đến Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngay sau khi xảy ra các vụ nổ trên đường ống Nord Stream ở biển Baltic, Anadolu đưa tin. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova ngày 1 tháng 11 hối thúc cựu Thủ tướng Anh Liz Truss giải thích tin nhắn của mình. Moscow cho rằng bà Truss đã gửi tin nhắn cho Ngoại trưởng Mỹ ngay sau sự cố Nord Stream. Thành thật mà nói, tôi không quan tâm ai là người đầu tiên nêu ra thông tin về tin nhắn của bà Liz Truss và họ lấy nguồn tin ở đâu. Điều tôi quan tâm chính là phản ứng của London đối với câu hỏi sau đây. Liệu bà Truss có gửi tin nhắn xong việc rồi cho Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ngay sau khi vụ nổ Nord Stream hay không? Phát ngôn viên Zakharova viết trên Telegram. Bà Zakharova nói hàng triệu người trên toàn thế giới đang chờ lời đáp cho câu hỏi này, nhấn mạnh họ có quyền được biết điều gì đã xảy ra với an ninh năng lượng toàn cầu và vai trò của Anh, Mỹ trong mọi chuyện. Trước đó, nhà sáng lập Kim Smith của nền tảng chia sẻ tài liệu Megoplot và Mega đã đăng Twitter cho rằng bà Truss gửi tin nhắn "It's done" xong việc rồi cho ông Blinken vào 1 phút sau khi xảy ra các vụ nổ ở đường ống Nord Stream. Báo Daily Mail của Anh lại viết điện thoại của bà Truss bị xâm nhập và cuộc hội thoại bị rò rỉ. Ngày 26 tháng 9, các đường ống khí đốt Nord Stream 1 và 2 bị lủng lỗ sau nhiều vụ nổ liên tiếp. Điều này nghi ngờ bắt nguồn từ hành động cố ý phá hoại, theo kết quả điều tra ban đầu của Đan Mạch và Thụy Điển. Các đường ống Nord Stream được xây dựng để chuyển khí tự nhiên từ Nga tới Đức thông qua biển Baltic, vận hành bởi công ty năng lượng quốc doanh Gazprom của Nga. Vụ rò rỉ trùng hợp với sự kiện khai thông đường ống Baltic được khí đốt từ biển Bắc thông qua Đan Mạch tới Ba Lan, hãng tin Anadolu cho biết. Hiện, cựu Thủ tướng Anh Liz Truss, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và chính phủ Anh, Mỹ chưa đưa ra bình luận. Anadolu cho hay báo cáo ngày 2 tháng 11 của Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC cho biết họ đang phối hợp với chính quyền Ukraine để cung cấp vật liệu cho người dân sửa chữa nhà cửa, đồng thời phục hồi các cơ sở hạ tầng bị thiệt hại trong xung đột. Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế cảnh báo mùa đông năm nay vô cùng khắc nghiệt với người Ukraine.
Báo cáo của ICRC cho biết các cuộc tấn công đã gây tác động lớn đến các cơ sở hạ tầng thiết yếu, bao gồm hệ thống cung cấp điện và nước. Chúng đã thiệt hại nặng hơn trong những tuần gần đây. Ngoài công việc sửa chữa cơ sở hạ tầng thiết yếu, ICRC còn hỗ trợ tài chính hơn 63 triệu franc Thụy Sĩ cho hơn 330.000 người đặc biệt dễ bị tổn thương, sống ở các khu vực chịu ảnh hưởng trực tiếp do xung đột giữa Nga và Ukraine. ICRC cho biết những người sống ở những khu vực này có chung mối lo ngại khi thường xuyên bị cắt điện trong điều kiện lạnh giá. Đây là tình huống đặc biệt nguy hiểm đối với những thường dân dễ bị tổn thương như người già, bệnh nhân, trẻ em và người khuyết tật. ICRC khẳng định đã làm việc trong các dự án phục hồi điện và nước ở Ukraine kể từ năm 2014. Trong 8 tháng qua, ICRC đã mở rộng hoạt động để hỗ trợ tại các khu vực như Kyiv, Chernihiv, Zaporizhia, Donetsk và Lugansk. Lầu Năm Góc ngày 2 tháng 11 thông báo Bộ Ngoại giao Mỹ đã phê duyệt thương vụ tiềm năng về bán hệ thống pháo phản lực bắn loạt có dẫn đường cùng các thiết bị liên quan cho Phần Lan. Lầu Năm Góc ước tính thương vụ trị giá 535 triệu đô la và sẽ trao hợp đồng cho nhà thầu quốc phòng Lockheed Martin. Phần Lan dự định dùng các vũ khí phòng thủ này để tăng cường cho kho dự trữ quốc gia, củng cố năng lượng phòng không và phòng thủ mặt đất ở bờ phía bắc của châu Âu. Thông báo của Lầu Năm Góc có đoạn viết: thông báo nói thêm, việc mở rộng kho dự trữ vũ khí quốc gia có ý nghĩa quan trọng đối với sức mạnh phòng thủ và răn đe của Phần Lan, trong bối cảnh tình hình an ninh đang xấu đi ở châu Âu. Chuyển sang các tin tức khác. Theo Reuters, Triều Tiên đã phóng liên tiếp nhiều tên lửa đạn đạo trong sáng nay ngày 3 tháng 11. Tokyo nghi ngờ trong số đó bao gồm một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM bị bắn hỏng. Nhật Bản đã kích hoạt cảnh báo không kích, kêu gọi người dân trú ẩn ở miền Bắc và Trung nước này. Chính phủ Nhật Bản ban đầu cảnh báo một tên lửa đã bay vượt qua nước này, nhưng sau đó đính chính thông tin là không chính xác. Reuters trích lời các quan chức Hàn Quốc và Nhật Bản cho biết một tên lửa được Triều Tiên phóng sáng 3 tháng 11 có thể là ICBM, loại vũ khí tầm xa nhất của nước này, được thiết kế để có thể mang một đầu đạn hạt nhân tấn công phía bên kia địa cầu. Yonhap đưa tin, giới chức Hàn Quốc tin rằng tên lửa ICBM đã gặp lỗi giữa hành trình nhưng không nói rõ chi tiết. Một phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Hàn Quốc từ chối xác nhận việc phóng hỏng. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Yasukazu Hamada cho biết chính phủ đã mất dấu tên lửa bắn ra biển Nhật Bản. Điều này khiến Tokyo đính chính thông báo ban đầu về tên lửa đã bay vượt qua Nhật Bản. Ông Yoichi Koda, một cựu phó đô đốc trong lực lượng phòng vệ trên biển Nhật Bản nhận định, việc radar của Nhật Bản không thể theo dõi đường đạn là dấu hiệu cho thấy tên lửa ICBM của Triều Tiên đã phóng hỏng. Mặc dù đầu đạn rơi xuống vùng biển giữa bán đảo Triều Tiên và Nhật Bản, nhưng cách mảnh vỡ, lẽ ra bay với tốc độ cao vẫn có thể bay qua Nhật Bản, ông Koda nói thêm. Triều Tiên đã tiến hành một số vụ thử ICBM thất bại trong năm nay, các quan chức Hàn Quốc và Mỹ cho biết. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price chỉ trích vụ phóng ICBM của Triều Tiên. Ông nói vụ phóng này rõ ràng vi phạm nhiều nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Nó cũng thể hiện mối đe dọa từ các chương trình vũ khí hủy diệt hàng loạt và tên lửa đạn đạo trái phép của Triều Tiên. Theo Reuters, sáng 3 tháng 11, Triều Tiên cũng phóng ít nhất 2 tên lửa đạn đạo tầm ngắn. Vụ phóng diễn ra một ngày sau khi Triều Tiên bắn ít nhất 23 tên lửa, số lượng nhiều nhất trong một ngày. Thứ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc Cho Hyun-dong và Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman đã lên án mạnh mẽ loạt vụ phóng tên lửa của Triều Tiên trong cuộc điện đàm ngày 3 tháng 11. Bộ Ngoại giao ở Seoul cho biết, tại Nhật Bản, sau khi Triều Tiên tiến hành đợt phóng đầu tiên vào sáng 3 tháng 11, người dân các tỉnh Miyagi, Yamagata và Niigata đã được cảnh báo tìm nơi trú ẩn trong nhà. Trong bình luận ngắn gọn với phóng viên ngay sau đó, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida nói rằng việc Triều Tiên liên tục phóng tên lửa là một hành động đáng phẫn nộ và tuyệt đối không thể dung thứ. Thưa quý vị, Nhà Trắng mới đây bày tỏ hoan nghênh việc lãnh đạo Brazil Jair Bolsonaro chấp nhận thất bại trong cuộc bầu cử tổng thống. Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro ngày 1 tháng 11 không thừa nhận thất bại trong bài phát biểu công khai đầu tiên của ông sau khi để thua ứng viên cánh tả Lula da Silva. Dù vậy, ông Bolsonaro đã cho phép chánh văn phòng nội các Ciro Nogure bắt đầu quy trình chuyển giao quyền lực. Bình luận về việc ông Bolsonaro cho phép chuyển giao chính quyền, thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre cho biết, chúng tôi không có bất kỳ cuộc thảo luận nào với ông Bolsonaro gần đây, nhưng chúng tôi vui mừng khi nhận thấy Tổng thống Bolsonaro đã chấp nhận kết quả bầu cử và đã cho phép bắt đầu chuyển giao quyền lực. Cơ quan bầu cử Brazil đã xác định người chiến thắng sau cuộc bỏ phiếu tự do và công bằng, và người đó là Tổng thống đắc cử Lula. Ý nguyện của người dân Brazil phải được tôn trọng, chúng tôi tin là như vậy. Cơ quan bầu cử của Brazil ngày 30 tháng 11 khẳng định ông Lula giành chiến thắng với gần 51% phiếu bầu. Ông sẽ nhậm chức tổng thống ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Reuters cho biết hôm 1 tháng 11, Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos Jr. đã thị sát một tỉnh miền Nam bị ảnh hưởng nặng nề bởi trận lở đất do cơn bão Nangay gây ra. Vụ việc nói trên đã khiến cho 110 người thiệt mạng. Hôm 1 tháng 11, ông Marcos đã yêu cầu giới chức tăng tốc phân phát các gói cứu trợ cho người dân, đồng thời kêu gọi lực lượng chức năng tăng cường chuẩn bị tốt hơn để đối phó với 4 cơn bão nhiệt đới nữa, có thể xảy ra vào cuối năm nay. Theo dự báo của Trung tâm Thời tiết, ông Marcos cũng đã đến thăm một trung tâm sơ tán ở tỉnh Maguindanao. Vị Tổng thống lưu ý thêm, khi thị sát từ trên không, tôi nhận thấy rằng lở đất xảy ra ở những ngọn núi bị xói mòn, vấn đề nằm ở đó. Được biết, thương vong do bão Nangay gây ra chủ yếu ghi nhận ở phía nam bang Samaro, nơi nhiều trận lở đất xảy ra tại những vùng núi có tình trạng chặt phá rừng nghiêm trọng. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình tin nóng hôm nay. Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.